Xin chào các bạn. Có rất nhiều phương pháp trồng hoa lan bằng chất hữu cơ, nhưng để giúp cho cây hoa lan luôn có được rất nhiều nụ hoa phát triển nhanh là điều ai cũng mong muốn. Có một phương pháp trồng hoa lan rất đơn giản. Tôi chia sẻ đến các bạn bằng loại phân bón hữu cơ rất dễ tìm. Nó sẽ hồi sinh những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Rễ đã bị hư, chúng ta sẽ chăm sóc và có được những cây hoa lan phát triển nhanh. Với cách làm đơn giản và dễ này, nó cũng sẽ giúp cho hoa luôn nở nhiều hơn. Hoa đẹp rực rỡ, giữ trên cành được lâu hơn, và những cây hoa lan nở rộ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một củ hành. Nó có tính kháng khuẩn và giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Hãy chờ cho nước này nguội là sử dụng được ngay. Khi hoa lan mua về hoặc những cây đã trồng lâu mà không phát triển, nên tiến hành thay chậu cho cây. Loại bỏ những chiếc lá ở gần gốc đã bị vàng hoặc đã bị nấm. Nếu như những chiếc lá này bị thối, nó sẽ ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác rất nhanh. Và cách ly những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh. Bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và đây là cách để giúp cho những chiếc rễ mới được phát triển nhanh hơn. Vì chất trồng này giữ ẩm rất nhiều, khi để lại nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến rễ. Nếu chất trồng này quá khô, các bạn có thể ngâm nước để chúng ta lấy chất trồng ra dễ dàng hơn. Cắt bỏ những rễ hư và những rễ khô. Và đây là bước rất quan trọng.
giữ lại những rễ tốt như thế này. Dùng khăn sạch và lau khô lại. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Thêm vào 400 ml nước. Cho nước hành vào đây. Để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rễ rất tốt. Nó bảo vệ rất tốt cho những chiếc lá luôn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Và hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan luôn phát triển được xanh và được hồi sinh rất khỏe mạnh. Có thể sử dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Những cây hoa lan yếu và chậm phát triển nó sẽ được hồi sinh tốt hơn. Hoa lan sẽ luôn có được những chiếc lá rất tốt và rất khỏe. Cây luôn phát triển được rất nhiều rễ và được hồi sinh rất tốt. Một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể chăm sóc cho hoa lan được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và rất tốt cho hoa lan phát triển. Hãy dùng một thìa. Cho vào 400 ml nước ấm. Hãy để trong 30 phút. Sau 30 phút,
hãy lọc vỏ cạn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sử dụng rêu và cho vào đây để khử khuẩn. Hãy để trong 10 phút. Và cách làm này để khử khuẩn cho chất trồng rất hiệu quả. Sau đó lấy ra. Và bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại cây. Và cách trồng này các bạn chỉ tưới nước vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước, để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp trồng đơn giản và dễ. Kết quả, sau 1 tháng, hoa lan đã được hồi sinh. Nó đã phát triển rất tốt và rất khỏe khi chúng ta trồng theo cách này. Lá cũng đã khỏe hơn. Và cách làm này đã giúp cho rễ được phát triển rất tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để những cây hoa lan này được xanh và nó được phát triển tốt hơn. Các bạn sử dụng 500 ml nước và dùng gạo, hãy dùng 2 thìa. Nó chứa rất nhiều vitamin B, giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt và rất khỏe.
Sau đó hãy phun trực tiếp cho hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan luôn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Luôn có những cách làm và những phụ đề trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan được phát triển xanh và được khỏe mạnh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Những cây hoa phong lan luôn có nhiều cách trồng để giúp cho cây nhanh phát triển, được khỏe mạnh, xanh tươi tốt. Hôm nay mình chia sẻ một cách trồng mới. Cây luôn có được nhiều hoa nở đẹp rực rỡ hơn. Khi những cây hoa lan mua về, các bạn hãy gỡ bỏ hết những chất trồng cũ ra khỏi cây. Cắt bỏ những rễ bị hư. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Các bạn hãy dùng một thìa nhỏ bột baking soda, sẽ giúp cho cây kháng khuẩn khử trùng và không bị nấm. Cho vào 1 lít nước. Các bạn sẽ phun lên tất cả những chiếc lá này. Và đây là cách rất hiệu quả để giúp cho những chiếc lá luôn được bảo vệ khỏi nấm. Các bạn cho bột baking soda vào đây. Và chúng ta sẽ để như thế này trong khoảng thời gian 30 phút. Sẽ giúp cho bộ rễ được khử trùng rất tốt. Dùng những bình nhựa 5 lít. Các bạn làm giống như mình.
Và mình sẽ khoét tất cả những vị trí ở đây. Dùng một chai nhựa nhỏ. Các bạn khoét một lỗ ở đây. Các bạn sử dụng những dây hút nước. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Mình sẽ dùng những hạt đất nung. Phần này sẽ giúp cho hút nước lên để giúp cho chậu cây giữ ẩm rất tốt. Sau đó các bạn hãy tưới trước một lượng nước vừa đủ ẩm. Các bạn hãy cho nước vào đây. Các bạn không được cho quá nhiều nước. Khi nước ít, chúng ta sẽ bổ sung thêm. Và nếu nước bị bẩn, sẽ thay bằng nước khác. Dây sẽ hút nước lên, giúp cho chất trồng luôn giữ ẩm nhưng không quá ướt. Đặt cây cố định ở nơi khô ráo và thoáng mát. Cách trồng này sẽ giúp cho cây nhanh phát triển được khỏe mạnh hơn. Và điều quan trọng không thể thiếu đối với những cách trồng này, các bạn hãy cho cây ra ánh sáng để giúp cho cây quang hợp được tốt hơn. Chúng ta không được đặt dưới ánh nắng trực tiếp, sẽ làm cho những chiếc lá này rất dễ bị vàng. Khi bón phân, các bạn hãy lấy chậu cây ra và chúng ta sẽ bón phân bình thường như những chậu hoa lan khác. Ưu điểm của cách trồng này, các bạn sẽ không cần phải tưới nước cho cây. Mình có tạo nhiều phụ đề bằng những ngôn ngữ khác nhau. Các bạn có thể xem và lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Các bạn cần phải lựa chọn những cây hoa lan đang trong giai đoạn phát triển mạnh và xanh tốt. Và những cành hoa này, chúng ta hãy cắt ngang đây.
Các bạn hãy lựa chọn những phần nhô lên của cành hoa. Sau đó các bạn hãy dùng bột nghệ và chúng ta hãy bôi vào đây để cho phần này được khô. Các bạn hãy sử dụng một củ hành nhỏ. Nó có tính kháng khuẩn khử trùng và đặc biệt có chứa rất nhiều dưỡng chất giúp cho hoa lan đâm chồi phát triển rất nhanh. Và hãy sử dụng phần vỏ của một củ hành. Và sau đó chúng ta sẽ cắt nhỏ ra. Các bạn cho tất cả vỏ hành này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội là chúng ta sẽ sử dụng được. Sau khi nước vỏ hành đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và với cành hoa lan này, các bạn cần cắt lại một lần nữa để không làm dập vết cắt. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra để giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và phát triển được tốt hơn. Và cây nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Sau đó các bạn sẽ cho nước hành này vào đây. Và chúng ta sẽ đặt cành hoa lan vào. Các bạn sẽ để như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn sử dụng rêu và chúng ta cho nước hành vào để khử khuẩn cho chất trồng. Và các bạn cũng để trong 25 phút. Và sau đó hãy sử dụng phần nước hành còn lại này để chăm sóc cho hoa lan. Nó sẽ giúp cho cây phát triển được rất nhanh chóng và khỏe mạnh. Hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra và chúng ta sẽ lau khô lại. Và các bạn sử dụng một cây nến. Hãy cho sáp vào đây. Và cách làm này nó sẽ giúp cho vết cắt không bị thấm nước. Sau đó các bạn sử dụng một chai nhựa
Và chúng ta hãy cho rêu vào đây. Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào như thế này. Hãy sử dụng nước máy đã được để 3 ngày và cho vào đây. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Và chúng ta sẽ đặt vào như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng những nắp nhựa kín như thế này và đậy lại, đặt ở những nơi có ánh sáng và thoáng mát. Và nước sẽ được bốc hơi lên để giúp cho rêu ẩm nhưng không quá ướt, tạo được một môi trường nhà kính thu nhỏ. Cây sẽ được hồi sinh và phát triển trên cành hoa rất nhanh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển và đã được hồi sinh. Cây đã rất khỏe mạnh. Với cách làm này, khi các bạn đặt vào chậu cây và chúng ta sẽ thực hiện việc nhân giống như thế này, sẽ rất dễ dàng cho những cây hoa lan được hồi sinh. Và trong môi trường nhà kính thu nhỏ thì sẽ ngăn được côn trùng và cây nhỏ sẽ được lớn nhanh, dễ dàng hơn. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục đặt vào đây. Và chúng ta sẽ đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan nhỏ đã được phát triển rất tốt. Một phương pháp rất tuyệt vời để các bạn dễ dàng nhân giống được những cây hoa lan. Cây đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Và với cách làm đơn giản này thì những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh rất nhanh. Mình luôn có chia sẻ nhiều phương pháp. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phương pháp nào phù hợp nhất. Bây giờ chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp cây hoa lan này sẽ được phát triển nhanh hơn. Và mình sẽ trồng lại cây với vỏ thông. Các bạn không được lấp phần này của cây. Sau đó các bạn sẽ cho thêm một ít rêu vào để giúp cho chậu cây được giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.